gì đây? Ừ? Đó. Con làm gì đây? Hả? Sữa ra lại thế này, làm bãi sữa đổ đây à? Con uống sữa hả? Con đói bụng à hay sao? Ôi, đứng đây mẹ xem nào, ướt hết quần áo rồi. Hả? Đứng đây ướt hết quần áo rồi. Này, nằm sữa này nào. Đứa nào đây? Đứa nào lấy sữa đây? Con phải không? Người toàn sữa là sữa này. Hư. Để về mình lấy sữa chưa chứ? Nhanh nhìn đây này, nhìn đây, sữa của đứa nào đây? Ừ? Ừ? Của con phải không? Ừ? Người này toàn sữa là sữa này. Đứng đây mẹ xem nào. Này, ướt xình sữa này. Ừ? Hư lắm nhá. Ừ? Sữa của đứa nào đây? Vào đây để mẹ đi lấy giấy nào nhá. Khoanh tay vào. Khoanh tay vào, đứa nào hư nhá. Ngồi đây mẹ đi lấy giấy nhá. Còn đứng ngồi yên đó hả? Để mẹ lau rồi nhá. Này, đứng yên xem mẹ lau này. Nào con đứng đây nào. Hết ra đây rồi nè. Không đổ này ra đây là con. Đấy nhá. Đi. Nào đi. Lại đi. Đi lại. Đi nào đi. Đi đây mẹ tắm cho. Đã đây mẹ cởi ra nào. Để ta tắm nhá. Sữa thôi. Sữa thôi. Ôi. Đỉnh ra. Đỉnh ra. Nào cởi quần nào. Ôi chào. Đây mình rửa xem nào. Nào, Mang thầy. Mang thầy rửa lên xem nào. Nào. Cái bụng bông sữa đây phải không? Ừ? Cái bụng bông sữa đây phải không? Nào quay mặt đây nào. Đấy. Mở tay ra nào. Nào con mở tay ra nào.
đây mẹ lau này, lau bằng biển này. Hết rồi, hết mẹ rồi. Đây quả nha, quả nha. Đây là quả nha. Đứa nào đấy? Hả? Đứa nào mẹ tắm cho trơn đấy? Rồi đi. Ôi ôi. Rồi đấy, thấy mẹ ra. Thơm nhá. Ở đây mình bổ quả em ăn nhá. Nhá. Rồi em ngồi xuống. Rồi em ngồi xuống đó. Lại thìa của con đây. Rồi ngồi yên đấy nhá. Đừng vào quả nhá. Chín này. Ngồi yên đấy thôi. Nghe nào, ngồi yên nào. Ngồi yên thì có cho. Nào để mẹ xúc cho.